Những ai từng thường xuyên đi làm xét nghiệm Covid-19 chắc hẳn đều đã trải qua nhiều tư thế đặc biệt và ít nhất vài lần bị que tăm bông đưa sâu vào trong. Nhưng bạn có bao giờ tự hỏi, nhân viên y tế thật sự chọc vào chỗ nào chưa? Có phải là phần gốc lưỡi? Hay là cái cục thịt nhỏ mềm dẻo, rung rinh ở giữa cổ họng? Hay họ đưa que tăm bông cọ sát khắp cả cổ họng? Trước hết, cái cục thịt nhỏ dễ thấy ở giữa vòm họng không phải là cổ họng cũng không phải amidan, mà nó có tên là lưỡi gà. Tuy nhiên, đây không phải là mục tiêu của việc lấy mẫu. Hai bên lõm phía sau lưỡi gà được gọi là hốc amidan, bên trong chứa amidan, khi viêm sẽ sưng to rất rõ, nhưng bình thường thì không dễ nhận ra. Trong lấy mẫu, bác sĩ sẽ dùng tăm bông chạm vào hai bên amidan, hơi mạnh tay, cọ qua lại ít nhất 3 lần. Sau đó, que tăm bông sẽ được đưa sâu hơn vào tận cùng của khoang miệng, chạm vào thành sau họng. Tại đây, họ tiếp tục xoay và cọ ít nhất 3 lần nữa, rồi mới rút que ra, nhúng đầu que vào dung dịch bảo quản virus. Ngoài ra, nhiều người còn may mắn trải nghiệm cả lấy mẫu đường mũi. Cảm giác lúc đó thường giống như bị que tăm bông đâm thẳng vào linh hồn, chạm đến tận não. Thực tế, lấy mẫu mũi được thực hiện bằng cách đưa que qua lỗ mũi, men theo sàn của đường mũi dưới, từ từ đẩy sâu vào. Vì đường mũi có dạng cong nên không thể đẩy quá mạnh, nếu không dễ gây chảy máu. Khi không thể đưa vào sâu hơn nữa, tức là đầu que đã chạm đến thành sau của khoang mũi họng, bạn sẽ nhận ra que đưa vào sâu hơn mình tưởng rất nhiều. Sau đó, nhân viên y tế sẽ xoay nhẹ một vòng, rồi từ từ rút ra và cho đầu que vào ống bảo quản virus. Trong một số trường hợp đặc biệt, khi bệnh nhân không tiện lấy mẫu bằng đường miệng hoặc mũi, còn có thể áp dụng lấy mẫu trực tràng. Khi đó, que tăm bông đã được khử trùng sẽ được đưa vào hậu môn từ 3 đến 5 cm, giữ yên, xoay nhẹ một vòng, rồi rút ra ngay, cho vào ống bảo quản và đóng nắp chặt. So sánh giữa các phương pháp, lấy mẫu mũi họng thường có tỷ lệ phát hiện virus cao hơn lấy mẫu họng miệng. Nguyên nhân là khi lấy mẫu họng, bệnh nhân dễ bị buồn nôn khiến tăm bông chưa chạm đủ vào thành sau họng, dẫn đến kết quả không tối ưu. Tuy vậy, vì phương pháp họng miệng đơn giản, nhanh chóng nên vẫn được sử dụng phổ biến trong các đợt xét nghiệm diện rộng. Vậy với tư cách là người đi lấy mẫu, bạn nên nghe theo hướng dẫn của nhân viên y tế và phối hợp đầy đủ trong quá trình lấy mẫu. Đăng ký kênh để biết thêm nhiều kiến thức hữu ích nữa nhé.